Bạn có thắc mắc vì sao cùng một chuyến bay, nhưng người ngồi cạnh bạn có thể đã mua vé rẻ hơn bạn đến vài triệu đồng? Đó là vì các hãng hàng không không bán tất cả vé với cùng một mức giá. Mỗi chuyến bay được chia thành nhiều hạng giá. Ban đầu sẽ có một số lượng vé giá rẻ. Khi những vé này bán hết, hệ thống sẽ tự động chuyển sang mức giá cao hơn. Không chỉ vậy, giá vé còn thay đổi dựa trên nhiều yếu tố như nhu cầu đặt vé, thời điểm mua, mùa du lịch hay lễ, Tết, số ghế còn trống, thậm chí là mức độ cạnh tranh với các hãng khác. Mục tiêu của hãng là bán được nhiều ghế nhất với doanh thu cao nhất, chứ không phải bán tất cả ghế với cùng một mức giá. Vì vậy, nếu thấy giá vé hôm nay rẻ, đừng nghĩ ngày mai vẫn sẽ như vậy. Chỉ sau vài giờ hoặc vài lượt đặt chỗ, mức giá có thể đã thay đổi hoàn toàn.